Anh em trong đoàn tình nguyện thiện nguyện của Thiện Tâm đang chào quà cho bà con trong xã Tủa Sín Chải. Đưa máy đây. Anh Tuấn vào đi. Anh Xuân vào đi. Phải cho có đùn nữa chứ, thế là che hết đồ thì chúng ta chụp. Phó chủ tịch xã vào đứng luôn cho đủ. Đây nhờ chụp một kiểu lưu niệm. Anh Đại phó chủ tịch ủy ban xã đứng cùng nhận cùng với bà con. Anh vào em chụp kiểu đó. Đứng ra đây, anh cao đứng sắm hai cái này. Đấy hai cái được. Đứng ra kiểu. Nhưng mà không thấy đồ này là không thấy đồ. Tao mới chụp là chụp phải thấy đồ nữa cơ. Lắng ra hai bên đó. Đây mấy đồ là thấy rồi. Còn hai. Xong sáp một tí vào tiến lên. Thế là thấy rồi. 1, 2. Rồi. Tí nhá, chụp bóng phẫu tí nhá.